Chào các bạn, trong video trước tôi đã hướng dẫn cho các bạn các cái thành phần chính ở trong một cái chương trình lập trình Arduino. Tôi đã chia ra các cái phần chính, đó là phần 1, phần 2 và phần 3. Thì trong video này tôi sẽ đi sâu vào cái phần 1, đó là việc khai báo kiểu dữ liệu và tên biến trong cái lập trình Arduino. Thì tại sao chúng ta phải tìm hiểu về cái này? Thì việc khai báo kiểu dữ liệu và tên biến nó rất là quan trọng. Vì nếu như chúng ta thực hiện sai thì chương trình chúng ta sẽ không chạy được. Cú pháp khai báo của một cái kiểu dữ liệu tên biến và gắn giá trị kiểu như thế này. Đầu tiên đó là cái kiểu dữ liệu. Thì nếu như chúng ta khai báo kiểu dữ liệu mà đúng thì nó sẽ là màu xanh như thế này Thì kiểu dữ liệu nó sẽ quy định cho chúng ta cái độ lớn của dữ liệu. Ví dụ như chúng ta muốn chứa một cái con số có giá trị là 50 thì chúng ta phải khai báo một cái kiểu dữ liệu lớn hơn, có thể là cái vùng nhớ nó lớn hơn 50, hoặc là chúng ta sau khi tính toán chúng ta sử dụng một con số lên đến 1000 thì chúng ta phải khai báo cái kiểu dữ liệu có thể là tương đương hoặc là lớn hơn cái giá trị 1000. Và tên biến cái việc đặt tên biến nó rất là quan trọng. Ví dụ như chúng ta có rất là nhiều ngõ vào của Arduino, ví dụ như 10 ngõ vào thì chúng ta sẽ khai báo nút nhấn 1, nút nhấn 2, 3, 4 vân vân. Hoặc là chúng ta có 10 con led thì chúng ta khai báo led 1, led 2, led 3. Việc của chúng ta khai báo trùng cái tên biến thì sẽ gây lỗi. Hoặc là nếu như chúng ta đặt tên biến không có đúng theo cái cú pháp thì nó cũng sẽ không có chạy được Tiếp theo cái dấu bằng này tức là cái dấu mà gắn giá trị. Ví dụ như bây giờ chúng ta muốn sử dụng cái chân số 3 của Arduino là một cái ngõ ra điều khiển cho con led thì chúng ta sẽ gắn cái dấu bằng này bằng cái chân mà chúng ta sẽ sử dụng, ví dụ như chân 3 chẳng hạn. Hoặc là chúng ta muốn đọc cái tín hiệu ngõ vào của Arduino là chân số 4 thì chúng ta sẽ gán dấu bằng số 4. Và kết thúc một cái hàng lệnh thì chúng ta sẽ kết thúc là dấu chấm phẩy. Thì bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu trước về kiểu dữ liệu. Thì trong lập trình Arduino chúng ta sẽ có 4 kiểu dữ liệu chính, đó là kiểu số nguyên, kiểu số thực, kiểu số luận lý và kiểu số ký tự. Kiểu số nguyên đó là chúng ta sẽ khai báo và tính toán cho những con số ví dụ như 0, 1, 6, 9, trừ 10, trừ 100 vân vân. Còn kiểu số thực đó là những con số mà sẽ có cái phần thập phân phía sau, ví dụ như 3.14, 55.7 vân vân Còn kiểu luận lý là giá trị đúng sai. Thì kiểu luận lý này đó là kiểu là Boolean, toán tử Boolean ở trong cái ngôn ngữ lập trình. Thì toán tử Boolean này nó chỉ có hai giá trị, đó là 0 và 1, đúng hoặc sai tiếp theo nữa là kiểu ký tự, đó là các cái chữ cái A, B, C, D, E, F, I, H gì đó thì chúng ta phải khai báo để cho nó phù hợp với cái mục tiêu mà chúng ta sử dụng. Rồi thì bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu về cái kiểu số nguyên không dấu. Ví dụ như bây giờ chúng ta có các cái kiểu dữ liệu là unsigned hoặc là unsigned byte. Thì ví dụ như các kiểu dữ liệu này thì nó sẽ có một cái độ lớn là 1 byte. Và bây giờ các bạn có thể tính được con số mà giới hạn mà nó có thể lưu trữ được. Thì 1 byte là 8 bit, thì các bạn bấm 2 mũ 8 thì sẽ được con số là 200, từ 0 đến 255. Do bắt đầu từ 0 thì chúng ta sẽ gắn cái unsigned này, tức là không có dấu, không có phần âm thì nó sẽ bắt đầu từ 0. Thì 2 mũ 8 là 256, thì tính từ 0 thì là 255. Hoặc là khi in là cái độ lớn là 2 byte. 2 byte nghĩa là 2 byte nhân cho 8 bit nghĩa là 16 bit, thì chúng ta bấm 2 mũ 16 sẽ ra được con số là 65.536. Thì ở đây chúng ta gắn unsigned nghĩa là không dấu thì nó sẽ có số là từ 0 cho tới 65.535. Tương tự thì chúng ta cũng có là cái kiểu dữ liệu là short, long vân vân Thì đây là cái vùng nhớ kiểu dữ liệu không có dấu. Rồi tiếp theo là các cái kiểu dữ liệu có dấu, số nguyên có dấu. Ví dụ như char là byte, là 1 byte là 8 bit, 2 mũ 8 là 256, thì chúng ta phải chia hai ra, thì một phần là số âm, một phần là số dương các bạn thấy so sánh với hồi nãy thì một phần là số âm, một phần số dương. Tương tự in là 2 byte là 16 bit, là 2 mũ 16 được 65.536,
356 thì chúng ta chia 2 ra thì sẽ được là con số âm 32.000 cho tới dương 32.000, vân vân. Thì chúng ta có là short long với độ lớn là 2 byte 4 byte. Tiếp theo thì chúng ta sẽ có một cái kiểu số, đó là số thực. Thì sau khi chúng ta tính toán những phép nhân phép chia, nó sẽ ra cái phần thập phân. Thì bình thường chúng ta muốn lấy luôn cái phần thập phân thì chúng ta phải khai báo là cái biến nó là số thực. Đó. Thì nếu chúng ta khai báo kiểu số thực thì nó sẽ có cái độ lớn là 4 byte. 4 byte thì chúng ta sẽ bấm máy tính bằng cách là 4 nhân cho 8 là 32 bit, là 2 mũ 32, hoặc là double là 8 byte. Tiếp theo có một cái kiểu dữ liệu cũng quan trọng trong Arduino, đó là kiểu luận lý Boolean. Thì Boolean này sẽ có hai giá trị 0 và 1, hoặc là đúng, sai, vân vân. Bên cạnh đó là có kiểu ký tự, thì chúng ta sẽ đọc các cái nút nhấn. Ví dụ như khi các bạn nhấn rẽ trái rẽ phải, chúng ta sẽ đưa ký tự T, L, vân vân ha. Khi chúng ta đưa vào thì chúng ta khi khai báo nó thì để gán một cái giá trị cho cái biến ký tự thì chúng ta phải để cái giá trị của nó là dấu ngoặc kép thì nó mới hiểu là ký tự. Thì bây giờ để làm sao chúng ta biết được là chúng ta đặt cái kiểu dữ liệu đó đúng hay là sai, thì bây giờ tôi sẽ quay lại cái phần thiết lập ở trên Arduino. Ví dụ như bây giờ tôi sẽ khai báo một cái biến là số nguyên có dấu, đó là cha in short long. Thì khi chúng ta khai báo ở trên cái chương trình của Arduino, nếu như chúng ta khai báo đúng thì kết quả của nó sẽ trả về là màu xanh. Ví dụ như bây giờ tôi sẽ khai báo cái biến là cha. Rồi, thì khi nó chuyển ra màu xanh như vậy nghĩa là chúng ta đã khai báo đúng. Nếu chúng ta khai báo sai thì nó sẽ là màu đen đó, ví dụ như vậy. Hoặc chúng ta khai báo kiểu plus hoặc là chúng ta khai báo kiểu đây thì sẽ tìm một cái kiểu nào đó, hoặc là long chẳng hạn khai báo long đó. Rồi bạn thấy là khi chúng ta khai báo cái kiểu dữ liệu mà đúng thì nó sẽ hiện ra màu xanh Rồi, bây giờ chúng ta sẽ tìm hiểu cái cách đặt tên biến như thế nào cho đúng. Rồi, về tên biến thì ví dụ như trên chương trình đây là một cái hàng khai báo một cái biến có kiểu dữ liệu là in, chúng ta đã tìm hiểu và các kiểu dữ liệu rồi Thì in này là 2 byte, là 2 mũ 16 bit. Và đây là cái tên biến. Thì cái tên biến nó sẽ giúp chúng ta quản lý được tất cả các cái thiết bị, các cái phần tử mà chúng ta đang sử dụng ở trong cái chương trình của chúng ta. Thì bây giờ cái việc mà đặt tên nó sẽ rất là quan trọng. Nếu đặt tên sai thì chương trình sẽ không chạy được. Thì các cái tên đúng nó sẽ bắt đầu như thế này. Tên đúng sẽ được bắt đầu là một cái chữ thường chữ thường. Rồi các bạn thấy là chữ thường ở trên đây là nó sẽ các chữ dính liền nhau hoặc là một chữ thường và ở bên trong nó những khoảng trống sẽ được là đánh dấu gạch nối như gạch dưới như thế này, hoặc là một chữ mà bắt đầu là chữ cái viết hoa và có dấu gạch dưới, vân vân, hoặc là một cái chữ như thế này Rồi bây giờ tên biến sai thì như thế nào? Thì tên biến sai thì bắt đầu là một con số thì là sai thì sẽ không chạy được, hoặc là giữa các cái khoảng trống là một dấu gạch giữa hoặc là chúng ta đặt tên trùng với các cái từ khóa. Thì những từ khóa này tôi sẽ đưa với phần mô tả của video để các bạn có thể theo tham khảo được Rồi tên biến sai nữa là ở khoảng trống, có khoảng trống ở trong tên của biến. Ví dụ như chúng ta gõ chữ delta mà có khoảng trống này thì nó sẽ báo sai, hoặc trong tên biến nó có chứa cái dấu ngoặc đó. Rồi để chứng minh cái điều này thì chúng ta sẽ đặt tên biến thử xem nó sẽ như thế nào. Thì đầu tiên tôi sẽ đặt tên biến theo cách đúng cách đúng. Rồi các bạn thấy ở trong cái bài này thì ở đây tôi sẽ báo chữ less, thì theo cái hướng dẫn là bắt đầu là chữ thường, đúng không, và các chữ dính liền nhau thì nó sẽ không có lỗi Thì bây giờ tôi sẽ biên dịch xem
coi nó có lỗi hay không. Rồi, không có lỗi. Bây giờ tôi sẽ sửa lại ở đây là một cái khoảng trống thì xem như thế nào ha. Các bạn lưu ý khi các bạn do cái chữ led được khai báo ở trong đây thì khi mà chúng ta sửa đó chúng ta nên copy lại cho những cái khác ha. Nếu như chúng ta không copy thì nó sẽ báo là chúng ta không có khai báo đúng hoặc là sử dụng sai ở trong đây nha các bạn nha. Rồi tôi quay lại ha, tôi quay lại, tôi sẽ tạo ra một cái biến khác đi, tôi sẽ tạo ra một cái biến khác, in less 2 ví dụ như vậy ha, bằng 4 chấm phẩy. Rồi tôi sẽ biên dịch cái less 2 xem nó có báo lỗi hay không. Các bạn thấy cái chữ less 2 này không có báo lỗi ha. Rồi tôi sẽ cách khoảng trống ra xem nó như thế nào. Các bạn thấy ngay là nó sẽ báo có một cái khoảng trống ha, báo lỗi cái đường khai báo này ha. Rồi bây giờ tôi sẽ thêm cái dấu gạch dưới thì sẽ như thế nào. Các bạn thấy là nó không có lỗi ha, và tôi cho cái dấu gạch giữa. Rồi các bạn thấy nó báo lỗi before ha, cái dấu giữa ha. Hoặc là tôi bắt đầu là một chữ cái ở phía, một con số ở phía trước. Các bạn thấy là nó sẽ báo lỗi cái đường này ha. Rồi tiếp theo là tôi sẽ bỏ trong cái dấu ngoặc tròn thì sẽ như thế nào ha. Rồi các bạn thấy nè, những cái biến mà đặt sai đó là bắt đầu là một chữ cái ở giữa những cái ký tự của con biến có khoảng trống hoặc là có dấu gạch ngang hoặc là có dấu ngoặc tròn ha. Rồi một cái phần quan trọng nữa đó là không được đặt tên biến trùng với các từ khóa trong cái lập trình Arduino. Vậy từ khóa là những từ nào? Này bây giờ tôi sẽ gắn cái đường link của các cái từ khóa này ở dưới phần mô tả của video, các bạn có thể là xem. Thì làm sao mà chúng ta biết được là chúng ta có gõ tên biến trùng với từ khóa? Thì bây giờ ha, đơn giản nhất là như thế này. Khi các bạn gõ tên biến mà trùng với từ khóa thì nó sẽ xuất hiện ra cái màu cam giống như thế này. Đó, thì các bạn có thể là học thuộc các từ khóa này ha. Ví dụ như bây giờ tôi sẽ sử dụng các cái từ khóa để mà khai báo trong đây. Ví dụ như dùng if, for, switch, do, bridge, continue, return, go to, hoặc là các cái từ khóa khai báo về toán tử, max, min, vân vân ha. Đó tôi sẽ gắn cho thử, hoặc là pin mode hoặc là digital price là những cái từ khóa trong khai báo chân của Arduino. Rồi bây giờ tôi sẽ giả sử tôi đặt tên cái từ khóa là digital price. Các bạn thấy khi gõ trúng từ khóa thì xuất hiện màu cam ha, và cái việc này nó sẽ báo lỗi, trong chương trình sẽ không có cho phép. Hoặc là tôi đặt tên từ khóa là max. Các bạn thấy khi chúng ta gõ từ max trùng với từ khóa nó sẽ xuất hiện màu cam. Hoặc là min, hoặc là pound. Các bạn thấy đây là những từ khóa ha. Hoặc là những từ khóa analog, read, analog, write ví dụ ha, analog, read. Đây là những từ khóa mà cho phép chúng ta đọc tín hiệu nó vào của analog. Ví dụ như bây giờ nếu từ khóa này mà cam thì chúng ta sẽ làm sao cho nó hết cam là được. Ví dụ như chúng ta gõ thêm một ký tự thêm nữa, ví dụ như số 1 nữa thì nó sẽ mất đi cái màu cam. Thì đây là từ khóa hợp lệ ha các bạn ha. Rồi chúng ta biên dịch thử xem nó có báo lỗi hay không. Rồi không có lỗi các bạn ha. Rồi như vậy là chúng ta đã tìm hiểu xong cái cách đặt tên cho từ khóa đặt tên cho cái biến của Arduino và kiểu dữ liệu. Thì bây giờ các bạn thấy là ở đây nó sẽ có dấu bằng, nghĩa là bây giờ tôi muốn khai báo cái chân của Arduino đọc cái tín hiệu nó vào là cái chân số 5 thì tôi sẽ gán giá trị bằng 5 ở đây ha. Và số 5 là một số nguyên thì chúng ta phải khai báo kiểu dữ liệu là nguyên. Đó, ví dụ như vậy ha. Thì như vậy là kết thúc cái bài chia sẻ ngày hôm nay. Tôi hy vọng là sau khi các bạn xem xong video này thì các bạn sẽ có một cái nhìn tổng thể về việc khai báo kiểu dữ liệu cho đúng và khai báo cái tên biến cho đúng ha. Chúng ta sẽ lập trình với một cái tư thế là tự tin. Xin cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi.